Cũng chào tất cả anh chị em bà con cộng đồng mạng trong và ngoài nước luôn. Lúc nào cũng vui tươi khỏe mạnh ha. Hôm nay mình cũng đang về bản cho bà con nghe để giải xét qua những ngày làm việc mệt mỏi nha bà con. Có hay cái dở gì bà con cũng thông cảm bỏ qua điện chơi tội nghiệp mình nha. Giờ mình cũng đang nha bà con về bản ra đời.
vậy là bà con ơi, mình đừng ngắn thôi bà con ơi, cũng vừa thôi chứ không ngắn, mà nếu mà ngắn quá nghe không đã, mà vừa dài quá thì nghe chán bà con ha, cũng vừa tầm thôi. Mình cũng muốn điều qua mắt thợ thôi chứ mình cũng muốn thầy bà gì hết nha bà con, mình chỉ yêu nghề, mình đàn lên những tiếng đàn hùng gửi đến bà con nghe, để giải xét trong những ngày đi làm mệt nhọc mình giải xét chứ nghe đỡ dễ sầu nha bà con. Thì thôi mình cũng tạm dừng video ở đây. Trước khi mình tạm dừng video, mình cũng chúc tất cả anh chị em bà con cộng đồng mạng trong giờ ngoài nước lúc nào cũng vui tươi và khỏe mạnh, bên người thân và gia đình của mình lúc nào cũng sức khỏe nha bà con. Công việc làm ăn càng ngày càng phát triển, gặp tất cả những điều may mắn nha bà con. Nếu có xem thì cũng đừng chê tội nghiệp mình, cho mình xin một cái đăng ký để ủng hộ kênh mình càng ngày càng phát triển á, để mình có động lực khi mình tìm những cái bài hay hơn nữa mình gửi đến cho bà con xem, này nghe cho giải sầu nha bà con, chứ nó cũng bổ ích cho mình vậy thôi, chứ cũng nói ngay mình cũng có thầy bà gì nha bà con ơi, mình cũng muốn điều lại, nhưng mình yêu nghề tổ rồi mình không có bỏ được nha bà con. Chào tạm biệt bà con nha, mình hẹn ghé sau nha.